Anh chàng chê vợ mình hơi tròn trịa. Ngưỡng mộ nhà bên cưới được cô vợ xinh đẹp. Ngày nào cũng lén đứng ngoài cửa ngó. Chỉ mong có cơ hội trêu chọc người nhút nhát. Tối đó, Tiểu Vân làm món cá chua cay thơm lừng, mang một bát sang tặng bà cố. Vừa bước ra khỏi cửa thì thấy Chu Tuấn Kiệt cầm bát đứng ngay bên cửa. Món này do chị dâu làm hả? Từ nhà bên đã ngửi thấy thơm rồi. Tôi nếm thử được không? Ánh mắt Chu Tuấn Kiệt lướt qua bát cá chua, rồi dừng lại ở đôi tay trắng ngần đang cầm bát cá chua ấy. Cuối cùng lại dán chặt vào vòng ngực căng tròn của Tiểu Vân, chẳng thể rời mắt. Cô vợ mà Hà Trác Vũ cười đúng là hấp dẫn thật. Chả trách bị cắm sừng mà vẫn không nỡ ly hôn. Đúng là một cô nàng quyến rũ. Nhưng nếu cô ấy đã chạy theo người khác, liệu có thể theo tôi không? Ha ha ha. Bất ngờ, một mẻ nước từ cá mập đổ áo ra, tạt ướt nhẹp cả người Chu Tuấn Kiệt, còn dính đầy vảy cá và nội tạng tanh lòm. Mùi cá tanh sộc lên khiến Chu Tuấn Kiệt suýt nôn. Ai mà làm chuyện này chứ? Hóa ra là Hà Trác Vũ. Thật trùng hợp, tôi về đây, mọi người cứ vui nhé. Nói xong, anh ta vội vàng ôm bát cơm dính nước tanh, chạy về sân nhà mình. Hà Trác Vũ, cứ chờ đấy, sớm muộn tôi cũng sẽ khiến vợ anh nghiêng ngả, để anh nuôi con cho tôi. Tiểu Vân này, ngày mai chúng ta đi chợ nhé. Ồ, tôi đi cùng anh nha, vui quá. Tốt, mai chúng ta cùng đi. Hà Trác Vũ lấy ra một xấp tiền đưa cho Tiểu Vân. Tiền hôm nay ra khơi đây, chia cho em 1.000 tệ nè. Tôi chẳng giúp gì nhiều mà cũng được chia nhiều thế này. Đây là kiểu gặp nhau chia đôi hả? Không phải đâu, không có em phát hiện đàn cá, hôm nay cũng chẳng kiếm được nhiều vậy. Đây là phần em xứng đáng được nhận, nhớ cất kỹ nhé. Tiểu Vân, phần tiền của mình. Hà Trác Vũ đứng trước mặt Tiểu Vân, cất vào hộp sắt trên tủ quần áo, rồi đi tắm, cười hì hì. Một ngày đã có 1.000 tệ. Ra khơi vài lần nữa, tiết kiệm thêm, tôi sẽ mua được một căn nhà nhỏ, mua thêm một chiếc thuyền, nuôi một chú cún con đáng yêu. Sau này sẽ toàn là những ngày thần tiên. Hạnh phúc quá. Tiểu Vân mệt quá, vừa nằm xuống giường là ngủ ngay, hoàn toàn quên mất chuyện con rắn. Trong mơ toàn là cảnh đi chợ mai mua sắm tẹt ga. Sáng hôm sau, Hà Trác Vũ mượn xe kéo ở làng. Ra đến ngã tư thì gặp Thi Tình. Thi Tình giơ tay chặn xe của Hà Trác Vũ. Anh Trác Vũ, cho tôi đi nhờ một đoạn được không? Hôm nay tôi đi chợ bán thịt dê. Hàng xóm láng giềng, giúp một chút thì chẳng có vấn đề gì. Nhưng Tiểu Vân trước giờ không chịu nổi mùi thịt dê. Lỡ em ấy say xe thì sao? Em có sợ mùi dê không, Tiểu Vân? Con phải hỏi sao? Chẳng lẽ Tiểu Vân sợ mùi là không cho người ta lên xe? Không phải quân nhân là phục vụ nhân dân sao? Tiểu Vân không sợ mùi đâu. Tôi lớn lên ở chợ rau củ. Chút mùi này chẳng là gì cả. Tôi thấy anh Trác Vũ đang lưỡng lự. Không sao, để cô ấy lên đi. Nào, bạn tốt, lên xe đi. Tiểu Vân, em ngồi lên phía trước với anh cũng được nhé. Anh ấy đúng là một người đàn ông chu đáo. Dù từng bị vợ cắm sừng, vẫn chăm sóc cô ấy kỹ lưỡng thế này. Hà Trác Vũ đỡ Tiểu Vân xuống xe kéo, rồi đi giúp Thi Tình thịt dê lên xe. Anh Trác Vũ, tôi tự được mà. Hà Trác Vũ vừa chạm tay vào xe đẩy, tay Thi Tình cũng vô tình chìa ra, chạm vào tay Hà Trác Vũ. Ôi, xin lỗi, tôi không cố ý. Hà Trác Vũ mặt không cảm xúc, thịt dê và xe đẩy, lên xe kéo. Cô ở phía sau giữ đồ cẩn thận nhé. Nói xong, anh quay lại ghế lái. Thi Tình cảm thấy Hà Trác Vũ lạnh lùng hơn. Sao mà nhỏ nhen thế? Chỉ vô tình chạm phải, có gì to tát đâu. Tôi không cố ý mà. Thôi kệ, sau này anh ấy sẽ là người của tôi. Tôi nhường anh ấy một chút vậy. Chẳng mấy chốc đã đến chợ. Cảm ơn anh Trác Vũ. Hà Trác Vũ lạnh lùng gật đầu, chẳng nói một lời. Thi Tình đành đẩy xe đi trước. Ở chợ, Tiểu Vân mua một chiếc giường tre, 6 chiếc ghế tre, 2 chiếc ghế dài và còn cả đống đồ lặt vặt. Những món đồ nhỏ xinh mà Tiểu Vân thích đều mua hết. Vợ chồng son gần như vơ vét nửa quầy hàng luôn. Tôi giúp hai người đồ lên xe kéo nhé. Hà Trác Vũ dẫn người đồ đạc lên xe. Tiểu Vân đi mua thêm ít trái cây. Tiểu Vân mua đồ cứ như không cần tiền vậy. Sau này nếu tôi cưới anh Trác Vũ, chắc cũng sẽ sống sung sướng thế này nhỉ. Đột nhiên, cánh tay Tiểu Vân bị ai đó kéo từ phía sau. Tiểu Ngư,
Hà Trác Vũ xông đồ lên xe và buộc chắc. Quay lại tìm Tiểu Vân. Anh Trác Vũ, tôi thấy chị Tiểu Vân đi mua đồ phía trước. Có một người đàn ông đi theo chị ấy. Đến góc đường thì cả hai biến mất. Này, buông tay ra, anh định làm gì? Hôm nay tôi định đến làng tìm Tiểu Vân. Xem em ấy đã ly hôn chưa? Không ngờ lại gặp Tiểu Vân ở đây. Em cũng đi chợ hả? Nói thì nói, đừng động tay động chân. Tôi chán mấy người này rồi, vừa coi thường tôi, lại vừa muốn lợi dụng tôi để ly hôn thành công. Sớm muộn tôi cũng sẽ khiến anh ta quỳ xin, để anh ta dám dắp nghe lời tôi. Tiểu Vân, chẳng phải em muốn tôi giả vờ đưa em bỏ trốn, để giúp em ly hôn thành công sao? Hôm đó tôi biết em biết bơi nên mới đẩy nhẹ một cái. Không phải cố ý đâu, hôm đó là lỗi của tôi. Tôi nghĩ làm vậy sẽ ảnh hưởng danh tiếng của em, nên mới bỏ chạy. Còn Hà Trác Vũ, cái gã tệ hại đó, chắc chắn là han tiền nhà em nên không chịu ly hôn. Bây giờ tôi đưa em đi. Nếu em chưa có chỗ ở, cứ đến nhà tôi trước. Em biết tôi thích em từ lâu rồi mà. Tôi sẽ giúp em vô điều kiện. Dẫn em về nhà trước, rồi muốn làm gì chẳng được. Đến lúc đó, tận hưởng hết rồi, em chỉ có thể ngoan ngoãn nghe lời tôi thôi. Rồi tôi sẽ bảo em đi tìm bố em. Sắp xếp cho tôi một công việc. Không sắp xếp thì tôi không cưới chính thức. Tôi không tin bố em dám không lo liệu. Ha ha ha. Hóa ra đây là gã đã lừa gạt người cũ, cuối cùng còn bạo hành khiến người ta chớt hừ. Thôi khỏi, anh đi đi. Sau này đừng tìm tôi nữa, tôi không cần anh giúp. Tiểu Vân nói xong, quay người định rời đi. Tiểu Vân, tôi thật sự muốn tốt cho em. Hà Trác Vũ vội vàng chạy đến, thấy Tiểu Vân lách qua Vương Thiên Binh để đi về. Tiểu Vân, đi với anh. Ngay khi Vương Thiên Binh vừa chạm vào áo Tiểu Vân đã nắm lấy cổ tay anh ta, vặn ngược một cái. Cánh tay Vương Thiên Binh bị đau đến mức cả người anh ta méo mó. Đau đau đau, Tiểu Vân, buông ra đi. Tiểu Vân thả tay, đá một phát vào mông anh ta. Á, xàm sỡ kia. Xàm sỡ kia, mọi người xung quanh đổ dồn mắt nhìn, anh nói bậy gì thế? Chính anh nói muốn ly hôn. Rồi đi với tôi, Tiểu Vân đạp một phát vào ngực anh ta. Đẩy anh ta ngã lăn ra đất, tiếp tục dạy dỗ. Ban đầu tôi chỉ muốn dạy anh một bài học, thay người cũ trút giận. Nhưng anh dám sờ eo tôi, thì đừng trách tôi không khách sáo. Xàm sỡ kia, tôi không quen người này. Vừa nãy anh ta sờ eo tôi, đồ lưu manh. Tôi còn thấy anh ta sờ mông một bà cô nữa. Còn cố tình va vào một chị xinh đẹp. Tôi đã nghi có kẻ sờ mông tôi rồi. Hóa ra là anh. Đánh cho chót cái đồ lưu manh này. Dám lợi dụng tôi hả? Tôi cho anh biết tay, đồ lưu manh. Dám va vào người tôi hả? Tôi chỉ nói bừa thôi. Ai ngờ lại có người nhận tội thật. Cứu tôi với, tôi không phải. Tôi không làm, đừng đánh, anh ta nói dối. Tôi không lưu manh. Cô ấy dụ dỗ tôi. Vương Thiên Binh bị mọi người đầm đà túi bụi. Một tay ôm đầu, kêu cứu âm ĩ. Mấy chị em xúm vào khiến Vương Thiên Binh kêu la thảm thiết, cho đến khi anh ta lăn lộn chạy mất dép. Lần sau còn dám làm bậy, tôi lôi anh ra đồn công an. Em trai tôi là công an đấy. Cảm ơn em nhiều nhé, cô gái. Nếu không chị chẳng tìm ra kẻ sờ mông chị đâu. Cảm ơn em, chị ghét nhất loại người này. Không có gì, anh ta dám sàm sỡ chúng ta. Dạy dỗ kẻ xấu là việc nên làm. Hai người còn mắng Vương Thiên Binh thêm một câu rồi mới rời đi. Thôi, về nhà nào. Ra khơi cả ngày mà chỉ bắt được vài con qua, về nhà mặt mày xám xịt, chán nản. Thật là xui xẻo. Anh Năm, anh cả chắc cũng ra khơi về rồi. Chúng ta đi giúp họ nhận hàng nhé. Được, đi thôi. Tôi cũng đi cùng. Không cần đâu, tôi với bố đi là đủ rồi. Tiểu Vân không khăng khăng nữa. Cô ấy luộc ít hạt rẻ, còn gói thêm vài quả xoài và 2 chùm nho to, chuẩn bị mang sang nhà bà cố. Vừa ra khỏi cửa thì gặp Hà Trác Vũ và mấy người khác vừa về. Về nhanh thế, chẳng lẽ không bắt được con cá nào? Vương Xuân Hoa mặt mày ủ rũ, nhìn thấy túi trái cây trên tay Tiểu Vân, mặt mũi mới tươi tỉnh hơn chút. Tiểu Vân, em đến đón bọn anh à? Không phải, em mang ít trái cây sang cho bà cố. Mặt Vương Xuân Hoa lập tức xị xuống. Quang Tông Diệu Tổ mấy anh em có ở nhà em không? Không có hừ. Vương Xuân Hoa mặt đen xì bỏ đi.
Cứ như thể ai nợ chị ấy vài triệu vậy. Chị Tư, đừng để tâm, chị ấy không bắt được cá nên tâm trạng không tốt. Bọn anh về đây. Không sao đâu. Tiểu Vân chẳng bận lòng. Vui vẻ sang nhà bà cố bên cạnh. Vợ cậu đúng là hào phóng thật. Nhưng cũng không nên thiên vị thế. Chị cả chắc sẽ không vui đâu. Tiểu Vân mua gì thì cho ai là quyền của em ấy. Ai không vui thì tự mà chịu. Chị cả lúc nào cũng khó chịu với Tiểu Vân. Sao Tiểu Vân phải tặng trái cây cho chị ấy? Hai người này vừa làm lành được vài ngày mà đã lại cãi nhau rồi. Vương Xuân Hoa về đến nhà, 4 đứa con chẳng thấy đứa nào. Sân đầy phân gà bừa bộn. Ra khơi cả ngày mệt bờ hơi tai, chẳng kiếm được đồng nào. Về đến nhà bếp lạnh tanh. Sân thì bừa bộn chờ chị ấy dọn dẹp. Vương Xuân Hoa tức đến mức muốn nổ phổi. Quang Tông Diệu Tổ, mấy đứa về ngay cho mẹ. Hà Trác Văn đi theo sau sợ đến giật mình. Để tôi đi lôi mấy thằng nhóc đó về. Đúng là láo tết. Nói xong, anh ta định chuồn mất. Đứng lại, anh đi đâu? Không thấy sân đầy phân gà à? Con không dọn sạch đi. Tối nay không muốn ăn cơm mà. Không dọn thì cút về nhà mẹ anh mà ở. Hà Trác Văn đành im lặng. Hà Trác Văn nhặt cây chổi nằm lăn lóc ở góc tường. Bắt đầu quét dọn. Bố mẹ anh đúng là thiên vị. Vợ chồng chú Từ ra khơi. Một người cùng đi đánh cá. Một người ở nhà nấu cơm, làm việc nhà. Vợ chồng chú Tư về đến nhà là có cơm nóng ăn ngay. Còn tôi thì chẳng ai giúp gì. Tôi ra khơi về nửa đêm, con phải nấu cơm cho mấy ông lớn. Hôm qua bố tôi bảo hôm nay đi đánh cá cùng. Chẳng phải chị nói không cần sao? Rõ ràng là chị sợ phải chia nửa tiền cho bố, nên không muốn bố đi cùng. Thế còn mẹ anh thì sao? Mẹ có thể ở nhà nấu cơm sẵn, cho Tiểu Vân về, để hai người họ ăn uống no nê. Chẳng lẽ không thể qua giúp tôi cho gà ăn, nấu cơm sao? Tôi còn sinh cho nhà họ Hà 4 đứa con trai. Tiểu Vân có công lao gì chứ? Anh nhìn xem bố mẹ anh đối tốt với cô ấy thế nào. Bao nhiêu trái cây thế kia, nhìn là biết hôm nay bố anh đi chợ mua về. Họ đúng là thiên vị. Còn anh thì cứ bênh vực nhà chú Tư, chia cả thùng cá như bạn bè thân thiết. Cậu ấy có xem anh là anh trai không? Có trái cây cũng chẳng cho anh. Trưa nay, mấy anh em Quang Tông ăn cơm. Chẳng phải mẹ tôi qua nấu sao? Hôm qua mẹ tôi bảo tối sẽ qua nấu cơm. Chính chị nói tối chị về tự nấu là được. Với lại đã chia nhà rồi. Bố mẹ ở cùng vợ chồng chú Năm, giúp họ làm thêm việc chẳng phải bình thường sao? Trước khi chia nhà, bố mẹ cũng chẳng làm ít. Họ còn nhường cả ngôi nhà mới cho chúng ta. Sao lại gọi là thiên vị? Quang Tông Diệu Tổ chẳng phải cháu nội của họ sao? Họ qua nấu một bữa cơm thì có gì to tát? Anh chẳng phải con trai họ sao? Họ qua giúp làm chút việc thì sao chứ? Mẹ anh trước đây làm không ít. Tôi thì làm ít chắc. Tôi chỉ không có số tốt như Tiểu Vân. Nhà mẹ đẻ có tiền, chồng lại biết kiếm tiền. Ở nhà chẳng phải làm gì. Cả nhà cung phụng ăn ngon mặc đẹp. Không như tôi, như con trâu, cày cuốc cho cả nhà anh. Chị cũng biết tôi là con trai bố mẹ tôi. Tôi còn là con cả nữa. Lúc chia nhà, sao chị không giữ bố mẹ ở lại đây? Cứ nói Tiểu Vân thế này thế kia, sao chị không học theo Tiểu Vân? Quang Tông Diệu Tổ chẳng phải cháu nội họ sao? Họ qua nấu một bữa cơm thì có gì to tát? Anh chẳng phải con trai họ sao? Họ qua giúp làm chút việc thì sao chứ? Mẹ anh trước đây làm không ít. Tôi thì làm ít chắc. Tôi chỉ không có số tốt như Tiểu Vân. Nhà mẹ đẻ có tiền, chồng lại biết kiếm tiền. Ở nhà chẳng phải làm gì. Cả nhà cung phụng ăn ngon mặc đẹp. Không như tôi, như con trâu, cày cuốc cho cả nhà anh. Chị cũng biết tôi là con trai bố mẹ tôi. Tôi còn là con cả nữa. Lúc chia nhà, sao chị không giữ bố mẹ ở lại đây? Cứ nói Tiểu Vân thế này thế kia, sao chị không học theo Tiểu Vân? Đón bố mẹ về phụng dưỡng, vừa không muốn nuôi bố mẹ tôi, lại muốn bố mẹ tôi qua làm việc cho chị. Chị có thấy áy náy không? Nói xong, anh ném cây chổi xuống, mở cổng sân, bước ra ngoài. Bố, chú vừa mang trái cây và hạt dẻ sang cho nhà mình. Thấy bố mẹ cãi nhau nên chú về rồi. Chú chỉ nói đây là đồ hôm nay chú và Thím đi chợ. Thím mua về. Mẹ, con xin lỗi. Gà chạy mất. Vì tụi con vào nhặt trứng mà quên đóng cửa chuồng. Bà nói đã cho gà và heo ăn rồi. Cây rau cũng tưới nước xong, vì thì lát nữa tụi con sẽ lùa về.
Mẹ, trưa nay tụi con ăn cơm ở nhà chú. Phòng mẹ khóa cửa. Bà không vào được. Để lấy gạo nấu cơm. Vương Xuân Hoa lúc này mới nhớ ra mình đã cất thùng gạo trong phòng. Hà Trác Văn quay đầu liếc Vương Xuân Hoa, cười khẩy một tiếng, rồi bước ra ngoài. Bố anh đúng là tính tình nóng này. Tôi bận quá nên quên mất. Để tôi đi lùa vịt về. Sân nhà mình. Tôi rửa rau, tôi nhóm lửa. Thôi, không cần đâu, con trai không cần làm việc nhà. Các con phải học hành chăm chỉ. Thi đậu đại học, mai sau làm mẹ nở mày nở mặt. Sáng nay radio thông báo vài ngày tới có bão. Bảo mọi người mấy ngày này đừng ra khơi. Chắc mai không ra khơi được rồi. Radio nói có bão. Sáng nay phát đi phát lại cả buổi. Trong sách chỉ nói bão sẽ đổ bộ gần khu vực này. Sau khi báo qua, bãi biển ngập rác. Còn có chuyện nữ chính vì đuổi theo một con cá, suýt bị sóng cuốn đi. Không nhắc đến thương vong, chỉ là vài chiếc thuyền của người dân bị mất. Thuyền nhà mình, nhớ tìm chỗ an toàn neo đậu cẩn thận. Buộc chặt rồi, ăn cơm xong tôi đi kiểm tra lại nhé. Người này tính tình thật tốt, luôn biết lắng nghe ý kiến người khác. Đêm đến, quả nhiên trời đổ mưa. Trong sân nhà, tiếng gió rít vang. Tiểu Vân giật mình tỉnh giấc, không sao đâu. Bao đến rồi, tôi đi xem, em ngủ tiếp đi. Tiếng mưa gió bên ngoài càng lúc càng to. Đợi một lúc vẫn không thấy Hà Trác Vũ về. Đột nhiên đèn tắt, đã 9 giờ rồi. Hà Trác Vũ, anh có sao không? Không ai trả lời Hà Trác Vũ. Gió lừa kèm mưa tạt vào phòng khách. Gió mạnh đến mức người suýt đứng không vững. Tiểu Vân thấy đồ đạc trong sân bị thổi lung tung. Mặt đất đầy mảnh ngói vỡ vụn. Nhưng không thấy bóng dáng Hà Trác Vũ đâu. Trác Vũ. Ngói trên mái nhà bị gió thổi bay. Ao lao về phía cô ấy. Tiểu Vân bị cơn gió mạnh thổi lùi về phía sau. Cô ấy không kiểm soát được cơ thể, chỉ biết giơ tay tìm chỗ bám theo bản năng. Một bóng người bất ngờ lao ra từ đâu đó, che chắn cho cô ấy giữa bức tường và vòng tay mình, ôm chặt lấy cô. Mảnh ngói vỡ tan tành dưới chân hai người. Tiểu Vân còn chưa kịp phản ứng, Hà Trác Vũ đã một tay bế cô ấy chạy vào nhà, rồi nhanh chóng đóng cửa, chặn lại cơn bão gào thét bên ngoài. Anh không sao chứ? Không sao, tôi đội chậu che đầu rồi. Bao thế này, em chạy ra ngoài làm gì? Tôi nghe tiếng ngói rơi. Sợ anh bị trúng. Tiểu Vân thấy cánh tay anh dường như đang chảy máu. Nhưng ánh sáng quá tối, nhìn không rõ lắm. Bố Hà và mẹ Hà bước ra, mọi người không sao chứ? Có bị thương đâu không? Mất điện, tối quá, không thấy rõ Trác Vũ có bị thương không? Không sao, phòng bị dột mưa. Tôi ra lấy cái chậu. Phòng bố mẹ có bị dột không? Gió ngoài kia mạnh lắm, ngói cũng bị thổi rơi hết. Bố mẹ đừng ra ngoài, Trác Vũ dặn ông bà cũng đừng ra. Rồi kéo Tiểu Vân về phòng, lấy đèn pin bật lên. Đèn pin vừa sáng, Tiểu Vân lập tức thấy rõ mấy vết thương trên tay Hà Trác Vũ. Có vài vết thương khá sâu, vẫn đang rỉ máu. Phải bôi thuốc ngay. Lưng chắc cũng có vết thương, áo dính ít máu rồi. Anh cởi áo ra đi, để tôi xử lý giúp anh. Hà Trác Vũ thấy Tiểu Vân không bị thương, thấy Tiểu Vân lấy bông gạc ra, cùng với thuốc bột Vân Nam. Đưa tôi, để tôi tự làm. Vết thương ở lưng, anh làm sao bôi được? Ngồi yên, đừng động. Cởi áo ra nhanh lên. Hà Trác Vũ thấy cô ấy cố tỏ ra bình tĩnh, ngoan ngoãn ngồi im. Hi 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 hi, cười khúc khích. Hai tay nắm áo, kéo lên, cởi phăng áo ra. Tiểu Vân liếc mắt đã thấy cơ bụng của anh. Đường nét rõ ràng, hoàn hảo vừa đủ. Thân hình tuyệt mỹ này, nắm thêm vài lần, không biết khi nào sẽ chẳng còn là của tôi. Hi hi, Tiểu Vân cầm bông gòn, cẩn thận lau máu thừa trên cánh tay anh. Vết thương này hơi sâu, vài ngày nữa sẽ lành thôi. Không cần lo đâu. Đừng lo lắng. Tiểu Vân lau sạch máu, rắc bột thuốc lên vết thương, rồi băng một lớp gạc mỏng. Mấy ngày này tốt nhất đừng để vết thương dính nước, kẻo bị nhiễm trùng. Được rồi. Xử lý xong vết thương ở tay, Tiểu Vân nhìn sang lưng anh. Vết thương ở lưng không sâu, chỉ là vết xước nhẹ, không cần bôi thuốc. Nhưng trên lưng anh có rất nhiều vết sẹo. Nhìn mà giật mình.
Trong sách nói anh từng ra chiến trường, lập được nhiều công lao, 9 lần chết đi sống lại, những vết sẹo trên lưng là từ chiến trường để lại. Ừ, đúng vậy. Hồi đó chắc bị thương nặng lắm nhỉ? Cũng tạm, không chốt là được. Hà Trác Vũ nhíu chặt lông mày, lấy một chiếc áo trong tủ mặc vào, che đi những vết sẹo đáng sợ trên lưng. Sợ em à, có xấu lắm không? Không xấu đâu. Những vết này là huân chương của những người đáng yêu như anh. Huân chương không bao giờ phai màu. Rất đẹp. Động tác cài cúc áo của Hà Trác Vũ khựng lại. Trong lòng dâng lên một cảm giác xúc động khó tả.